Hello everybody, welcome to my presentation. First of all, I want to introduce myself. My name is Nguyễn Văn Cừ. I am a teacher of English in Hồ Chí Minh City. It's great pleasure seeing you today. I hope we can get along really well during the lesson. Một lần nữa xin gửi lời chào đến toàn thể quý giáo viên, quý phụ huynh và các em học sinh đang theo dõi giáo trình tiếng Anh 7 Friend Plus. Xin giới thiệu một lần nữa, thầy là thầy Nguyễn Minh Trí, là một giáo viên tiếng Anh ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Rất là vui được đồng hành cùng các em học sinh trong cái đơn vị bài học số 3, The Past là quá khứ, với cái đơn vị bài học đầu tiên, Vocabulary từ vựng ngày hôm nay. And the name of the lesson today is The Past, Unit 3, The Past. We're surely learning about the people and events that happened in the history. Vâng, đơn vị bài học của chúng ta ngày hôm nay đó chính là The Past nha các em nhé. Đơn vị bài học số 3, The Past là quá khứ. Chúng ta sẽ học về những con người và những sự vật, những sự kiện đã được xảy ra trong quá trình phát triển của lịch sử. And the lesson's name is Vocabulary, People and Places. Chúng ta sẽ học về từ vựng về những con người và những nơi chốn đã xuất hiện ở trong lịch sử. And the objective here, it is shown very clearly. I can express what I like and don't like. Vâng, và cái nội dung bài học, cái mục tiêu của bài học được thể hiện rất rõ ràng ở trên trang sách của chúng ta. Đó là sau cái đơn vị bài học này, các em có thể bày tỏ được cái điều các em thích cũng như cái điều các em không thích. And in the right corner, you can see page 34. Bài học này nằm ở trang 34 nha các em nhé. Before we go to the lesson, I have a warm-up activity for you. It is about a multiple choice question. Trước khi chúng ta vào nội dung bài học, thầy sẽ có một cái hoạt động để cho các em chúng ta khởi động. Vâng, đây sẽ là một cái hoạt động về một cái câu hỏi và có nhiều đáp án để cho chúng ta lựa chọn trả lời. Now let's begin. How many years are there in a century? Vâng, chúng ta có century, một cái danh từ ở đây. Các em có biết century là gì không nào? Do you know what does century mean? What does it mean? Yes, you are correct. Vâng, chúng ta đúng rồi đó. Century chính là một thế kỷ. Yeah, century là một thế kỷ. Có bao nhiêu năm trong một thế kỷ? So, let's choose the answers. Yes, there are 4 answers for you. A, 1 year. B, 10 years. C, 100 years. And D, 1,000 years. Vâng, chúng ta sẽ có 4 đáp án. 1 năm, 10 năm, 100 năm hay là 1.000 năm. So, what is your answer? A? I heard somebody said A. So let's choose A. Oops, boom. Incorrect. I heard somebody said D, 1,000 years. So let's choose D, huh? Another big bang. Okay, so let's choose C. Congratulations, you're correct. There are 100 years in a century. Có 100 năm, vâng, trong một thế kỷ chúng ta sẽ có 100 năm nha các em nhé. So here comes the second question. How many centuries are there in a millennium? Wow, we have another now. Millennium, what does it mean? Anybody? What does it mean? Vâng, millennium, danh từ này là nghĩa là gì đây? Yes, đúng rồi, thầy nghe bạn nào đó nói là thiên niên kỷ, chính xác. Đây chính là một thiên niên kỷ. Vâng, và câu hỏi của chúng ta có bao nhiêu thế kỷ trong một thiên niên kỷ nha các em nhé. Một thiên niên kỷ chúng ta sẽ là 1.000 năm. Yeah, một thiên niên kỷ là 1.000 năm. Please read the question carefully. How many centuries are there in the millennium? So here comes the 4 answers. 1 century, 10 centuries, 100 centuries, and 1,000 centuries. Okay, so what is your answer? I heard somebody say 100 centuries. So let's check. Incorrect. Any other questions? Like I said before, a millennium is 1,000 years. So 1,000 years means 10 century. Vâng, một millennium tức là một thiên niên kỷ, chúng ta sẽ là 1.000 năm, và 1.000 năm chính là 10 thế kỷ nha các em nhé, vì một thế kỷ là 100 năm rồi. Vâng. Now let's come to the new vocabulary of this lesson, everybody. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái phần từ vựng mới của bài học này.
The first word, I want all of you to repeat after me. Chúng ta sẽ lặp lại theo thầy nhé. Slave. Again, slave. Slave. Yeah, that is a person who is owned by another person and is forced to work for and obey them. Chúng ta nói về một người mà chúng ta bị sở hữu bởi người khác và bị ép buộc. Chúng ta bắt buộc cái người này phải làm việc cho chúng ta. Vâng, chúng ta có thể thấy, look at the picture. We can see this is a slave. Đây chính là một nô lệ. Vâng, chính xác. Đây là một nô lệ. Yeah, he's kneeling down and his master is forcing him to work for him. Và cái ông chủ đây ha, đang đứng ở đây, bắt anh ta phải làm việc cho mình. This is a slave. Number 2, astronomer. Repeat please, astronomer. Remember to stress at the second syllable. Chúng ta sẽ nhấn ở âm tiết thứ hai nha các em nhé. Astronomer. Yeah. A scientist who studies astronomy. Đây là một nhà khoa học, dùng để nói về một nhà khoa học mà chúng ta đang nghiên cứu về astronomy, chính là thiên văn. Một nhà khoa học đang nghiên cứu về thiên văn, chúng ta có thể gọi là nhà thiên văn học. Astronomer. Number 3, VIP. Yes, that is a phrase, VIP. As you can see, they are the first 3 letters of the phrase very important person. Vâng, đây chính là 3 chữ viết tắt đầu tiên của cái cụm từ very important person, là một người rất là quan trọng. A famous or important person who is treated in a special way, là một người nổi tiếng hoặc là một người rất là quan trọng, được đối xử theo một cách đặc biệt. Chúng ta sẽ có được những cái đặc quyền, những cái ưu tiên hơn là những người bình thường. You can see, yeah, in Vietnamese there are some phrases like VIP. Yeah, trong tiếng Việt chúng ta có cụm từ là VIP, chúng ta có phòng VIP hoặc là khách VIP. Vâng, dành cho những cái VIP ở đây. Number 4, die. Yeah, repeat please, die. To stop living. I think most of you can guess the meaning of this word already. Yes, die, chết. Look at the picture. Poor Tom, he died. And his soul is coming to heaven. Vâng, đây là một cái tập phim của Tom and Jerry. Mèo Tom tội nghiệp, chết và linh hồn về thiên đàng. Number 5, invent. Invent. Chúng ta nhấn ở cái âm tiết số 2. Remember to stress at the second syllable. Invent. Invent. Yeah. To produce or design something that has not existed before. To produce, sản xuất, and design, thiết kế ra cái thứ gì đó mà trước đây nó chưa từng tồn tại. Yeah, phát minh. Yeah, you invent new things. Chúng ta tạo ra những cái thứ mới, phát minh ra những cái điều mới. Number 6, invade. Again, invade. Invade. Yes. Don't forget to stress as the second syllable. Cũng đừng quên nhé, chúng ta nhấn ở phần thứ 2, invade. To enter a country, town in order to take control of it. Chúng ta tiến vào một cái đất nước, một cái quốc gia, một cái thị trấn để mà chúng ta take control, chúng ta kiểm soát cái thị trấn đó, hay có nghĩa là chúng ta chiếm cái quyền sở hữu thị trấn đó. Vâng. Chúng ta đây là xâm chiếm. Look at the picture. The city is invaded by the aliens. Chúng ta có thể thấy rằng cái thành phố này đã bị xâm chiếm bởi người ngoài hành tinh. Invade. Yes. They are the new vocabulary that you should remember. I give you 2 minutes and try to memorize all of them. Thầy sẽ cho chúng ta 2 phút để chúng ta cố gắng nhớ những cái từ vựng mà chúng ta vừa mới được học nha các em nhé. There are 6 new words for you. Chúng ta có 6 từ để chúng ta cố gắng chúng ta nhớ. Yes, your 2 minutes begins now. Okay, everyone, after the vocabulary section, I want all of you to open your student's book and take a look at exercise 1. And don't forget that one of the most effective way to study is that you have to combine watching this video clip with your student's book. Và chúng ta đừng quên rằng để chúng ta có được cái kết quả học tập nó hiệu quả thì chúng ta phải kết hợp xem cái video clip này cùng với việc là chúng ta sử dụng cuốn sách student book của chúng ta kế bên nhé các em nhé. Now take a look at exercise 1. Look at a short history of the millennium and complete the timeline with paragraph A to E. Chúng ta sẽ có 5 cái đoạn paragraph, 5 cái đoạn văn và chúng ta sẽ điền 5 đoạn văn đó vào cái câu chuyện A Short History of the Millennium ở cái phần tiếp theo sau đây. Now open your student book and look at page 34 and 35. You will see that A Short History of the Millennium. Đây là một cái giai đoạn lịch sử ngắn trong cái thiên niên kỷ của chúng ta. And
There are blanks, there are empty spaces, có những cái khoảng trống vào cái thế kỷ 14, 15. Chúng ta có những cái khoảng trống nữa thế kỷ 17, 18 và 20. Your mission is to fill in the blank with the letter represent the paragraph. Chúng ta sẽ phải điền những cái ký tự đại diện cho những cái đoạn văn mà chúng ta sẽ được gặp ở cái trang tiếp theo. Chúng ta điền vào đây, ứng với lại các sự kiện lịch sử. You have to complete the story about history of the millennium. And now look at the screen, everybody. There are 5 paragraphs for you, and the 5 letters represents them, A, B, C, D, E. Okay. In the paragraph A, it's about writers William Shakespeare and Miguel de Cervantes died on the same day in England and Spain. Chúng ta có những nhà văn William Shakespeare và nhà văn Miguel de Cervantes cùng mất vào cùng ngày ở nước Anh và nước Tây Ban Nha, English and Spain. In paragraph B, in the 1920s, an astronomer Edwin Hubble discovered that there were many galaxies beyond the Milky Way. Vâng, vào thập niên 1920, một nhà thiên văn tên là Edwin Hubble, ông đã khám phá ra rằng có rất là nhiều thiên hà nằm bên ngoài cái Milky Way, cái thiên hà của chúng ta, Milky Way. And paragraph C, trader transported 6 million slaves from Africa between 2001 and 1800. William Wilberforce fought against slavery. Những cái người giao thương, những cái người buôn bán đã vận chuyển 6 triệu cái người nô lệ từ châu Phi giữa năm 1701 và năm 1800. Vâng, và ông William Wilberforce, ông đã đấu tranh chống lại cái nạn sở hữu nô lệ. And in paragraph D, during the 100 Years' War between France and England, Joan of Arc in 1412 and 1430 led the French army to great victories. Trong cái cuộc chiến trăm năm giữa người Pháp và người Anh, vâng, chúng ta có một nhân vật là Joan of Arc, và trong tiếng Pháp gọi là Jeanne d'Arc. Vâng, bà sống từ năm 1412 đến năm 1430. Bà đã dẫn đầu cái quân đội Pháp dẫn đến chiến thắng. And in paragraph E, in 1825, vào năm 1325, the Aztecs built Tenochtitlan, which later became Mexico City. Aztec symbols were part of Aztec culture. Vào năm 1325, người Aztec đã xây dựng ra cái thành phố Tenochtitlan và sau này đã trở thành thành phố Mexico. Những biểu tượng của người Aztec cũng là một phần của những nền văn hóa Aztec. Aztec là một cái tộc người ở nước Mỹ. And when I finish translating for you, I will give you 2 minutes for Google them. You can base on your historical knowledge, or you can even Google to find out which year, which century that these events happened. Okay, your 2 minutes begin. Thầy sẽ cho chúng ta 2 phút để chúng ta có thể sử dụng lại cái kiến thức nền của mình, hoặc chúng ta có thể thậm chí Google để chúng ta tìm ra xem những cái năm nào, những cái giai đoạn nào thì những cái sự kiện này xảy ra. Okay, now let's check the answer. The 14th century. So paragraph A is happened. This event happened in 14th century. The Aztec built Tenochtitlan. In 15th century, Joan of Arc led the French army to great victories. Cái sự kiện mà nàng Jeanne d'Arc dẫn đầu cái cuộc chiến của người Pháp xảy ra vào thế kỷ 15. In what about 17th century? Yes. In this century, the two great writers of humankind, William Shakespeare and Miguel de Cervantes, died on the same day. Vâng, vào thế kỷ 17, sự kiện hai nhà văn William Shakespeare và Miguel de Cervantes đã mất cùng ngày ở hai quốc gia khác nhau. Chúng ta có nước Anh của William và Spain của Miguel, nước Tây Ban Nha. Hai nhà văn chúng ta nổi tiếng mất cùng ngày. And what happened in 18th century? Yes, in 18th century, traders transport 6 million slaves from Africa. Vâng, chúng ta chỉ có trong giai đoạn thế kỷ 18 đã có 6 triệu nô lệ đã được chuyển từ châu Phi đến, và một cái nhà đấu tranh William Wilberforce đã đấu tranh để chống lại cái nạn sở hữu nô lệ này. And what happened in 20th century?
Yes, astronomer Edwin Hubble discovered that there were many galaxies beyond the Milky Way. Vâng, nhà thiên văn học Edwin Hubble đã phát hiện ra rằng vẫn còn rất nhiều cái thiên hà khác nằm xa, nằm vượt ngoài cái dải ngân hà của chúng ta. Okay, after finishing all this, you can fill the letters in your student's book. Vâng, và sau khi chúng ta đã làm xong cái bài tập này, chúng ta có thể điền những cái ký tự này vào trong cuốn sách của chúng ta. Now let's move to exercise number 2. Complete the short history with the correct blue adjectives. Listen and check. Ở bài tập số 2, nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta sẽ hoàn thành cái câu chuyện vừa rồi với những cái tính từ được tô màu xanh. Chúng ta sẽ chọn một trong hai những tính từ đó. Và sau khi đã chọn, chúng ta sẽ lắng nghe và kiểm tra lại một lần nữa. Cái câu chuyện sẽ được thể hiện ở cái slide tiếp theo. Now look at the story again. This time, letter E and D have already been filled for you because you finished exercise 1 already. Như đã nói, cái bài tập số 1 chúng ta đã hoàn thành, thì chữ E và D, hai ký tự này sẽ được điền vào hai cái khung trống ở đây khi vì chúng ta đã hoàn thành bài tập số 1. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào bài tập số 2. Before we go to exercise number 2, I want you to look at the picture and do the guessing. Trước khi chúng ta vào bài tập số 2, chúng ta sẽ nhìn vào cái hình ở đây và chúng ta sẽ đoán cái kết quả. Ví dụ hình số 1, chúng ta sẽ thấy câu hỏi số 1. Chúng ta sẽ có câu This is so boring or exciting. Look at the picture. The man is in his swimsuit and he seems to be enjoying his holiday. Maybe. Chúng ta có thể nhìn vào cái hình và thấy là cái người đàn ông ở đây, he's a Viking. Ông là người Viking. Ông mặc quần bơi và có vẻ rất là hào hứng với chuyến đi của mình. He seems to be interested in his journey. So, you may guess what adjective should it be? Is it boring or exciting? Chúng ta sẽ thấy là đối với người đàn ông này, cái chuyến đi này, this is so, nó nhàm chán hay là nó thú vị. Chúng ta có thể tự đoán được. So, number 2. The first European university was in Bologna, Oxford, Paris, and Salamanca. Only VIPs and people could study at university. You can see that there are two adjectives here, poor or rich. Vâng, câu thứ hai. Đây là cái trường đại học đầu tiên ở châu Âu, ở Bologna, Oxford, Paris và Salamanca. Chỉ có VIP và chúng ta đã giải thích nghĩa của từ VIP rồi. Đó sẽ là những cái người có được những cái đặc quyền, rồi họ sẽ được hưởng những cái đặc ân. Nó khác với là những người bình thường. Nếu vậy, họ sẽ là người giàu hay là người nghèo thì chúng ta có thể suy đoán, chúng ta có thể đoán ra xem. You just guess. Họ sẽ là người giàu hoặc người nghèo. Chỉ có những người mà VIP và những người như thế nào đó chỉ thì theo học ở trường đại học này được thôi. So, number 3. Between 1206 and 1227, Genghis Khan invaded countries in Asia and Europe and left almost 40 million people dead or alive. Giữa năm 1206 và 1227, vâng, Genghis Khan đã xâm lược những cái quốc gia. Chúng ta có động từ invade, chúng ta đã học hồi nãy. Invade country, xâm lược những cái quốc gia ở Asia, ở châu Á và ở châu Âu, Europe. Và khiến cho 40 triệu người như thế nào đó dead or alive, đã thiệt mạng hay là còn sống. Chúng ta có thể đoán xem. Look at the picture. The man looks so fierce, right? Người đàn ông này rất là dữ tợn. He's a warrior. Ông là một chiến binh đấy. Chúng ta có thể đoán xem kết quả của 40 triệu người. And number 4, this is familiar or uncommon. This is about the Aztec culture, là cái nền văn minh Aztec. Thì đối với người Aztec thì họ nhìn xem, chúng ta nhìn xem nó có familiar or uncommon, nó sẽ quen thuộc hay là nó không, nó lạ quá hay nó không quen thuộc. And number 5, like I told you about Joan d'Arc before, Joan d'Arc. She's a woman, but she led a whole army during the French War. Vâng, cô ấy là phụ nữ nhưng mà đã lãnh đạo một đội quân. Thì cô ấy khủng khiếp, cô ấy kinh khủng hay là cô ấy dũng cảm. She's awful or brave. You can guess it for yourself. Chúng ta có thể tự mình đoán được. Vâng. Rồi thì thầy sẽ cho chúng ta 30 giây nữa để chúng ta đoán thử kết quả. Rồi sau đó chúng ta sẽ lắng nghe, listen to the audio here, and then we'll find out the answer. Okay, let's listen. Unit 3, Vocabulary, Exercise 2. 1.
exciting. 2. Rich. 3. Dead. 4. Familiar. 5. Brave. Okay, so you finished the first half of the story. Let's continue to the other half. Chúng ta đã hoàn thành được nửa của câu chuyện. Chúng ta sẽ đến với slide tiếp theo để hoàn thành phần nửa câu chuyện còn lại nhé. This is the rest of the story. You can see the letter A, C, and B have already filled the blank spaces here as you finish exercise 1. Chúng ta thấy chúng ta cũng đã hoàn thành bài tập số 1, cho nên những cái chữ A, C và B đều đã được điền vào đây ha, tương ứng với lại cái kết quả của bài tập số 1. Now let's continue to exercise 2. In the 16th century, Leonardo da Vinci invented a flying machine. His other inventions include a parachute and a helicopter, but he couldn't test them. Looking at the picture, you can see at that time Leonardo was testing his device. Và lúc đó ha, chúng ta có thể thấy là ông Leonardo ông đang thử cái thiết bị bay của mình. Look at the direction of his flying machine. Can you guess? Was it flying at that time? Lúc đó nó có bay được không? Was it flying at that time? Could he fly at that time? Chúng ta có thể nhìn và đoán được lúc đó anh ta có bay được không? Và chúng ta có thể, and you know, what would he say? This is useful or this is useless? Useful or useless? Chúng ta hữu dụng hay là chúng ta vô dụng? Cái máy này nó hữu dụng hay vô dụng? Chúng ta có thể đoán ha. You can guess and keep it for yourself. In 17th century, there were two great writers of the history. Chúng ta có hai cái nhà văn rất là nổi tiếng trên thế giới. Look at the picture to the left. He is William Shakespeare from England, and to the right, he is Miguel de Cervantes from Spain. They are reading to each other. You know, they are reading the others, you know, poets. Họ đang đọc những cái bài thơ hay những cái tác phẩm của nhau. And William asked Miguel about his products. What do you think of my book? Yeah, what do you think of my book? Ông nghĩ gì về sách của tôi? What do you think? And what you think? What will Miguel answer? Is it brilliant or terrible? Nó sẽ là nó tuyệt vời hay là nó dở tệ đấy. Chúng ta có những cái, đây chính là hai cái nhà văn rất là nổi tiếng trên thế giới. Hai người nói chuyện với nhau thì tác phẩm của một nhà văn nổi tiếng thì theo chúng ta nó sẽ brilliant hay nó sẽ terrible. You can guess. And let's look at the 18th century. Look at the picture here. Look at the picture. You can see a man. He seemed to be angry. And do you remember his name? Correct. He is William Wilberforce. Đây chính là ông William Wilberforce. We already learned about him in exercise 1. Chúng ta học về ông ấy ở bài số 1 rồi. He's fighting. It looks like he is fighting. And look at the side beside him. No slaves. Yeah. Không no slave. Không có nô lệ. Không có cái chế độ sở hữu nô lệ. And so you can guess he's fighting against slavery. Ông ta chiến đấu chống lại cái việc này. He's fighting against slavery. And what will he say at that time? What would he say? Slavery is cruel or kind. Cái việc mà sở hữu nô lệ nó là cruel, nó tàn nhẫn hay là nó dễ chịu hay là nó tử tế. Cruel or kind, you can guess. Chúng ta đoán xem. At the 19th century, Queen Victoria, look at the picture here. Victoria became the Queen of the UK. She was very popular or unpopular. Bà nổi tiếng hay là không nổi tiếng. You can tell by look at the crowd, the large crowd behind her. Đằng sau bà có một cái đám đông, chúng ta có thể nhìn thấy. And what were they doing? Correct, they were cheering for her. They were cheering. Người ta đang chào đón, người ta đang cổ vũ hay chúc mừng bà. They were cheering for her. When they were cheering for her, so can you guess she was popular or not? Chúng ta có thể đoán được xem bà có nổi tiếng hay là không. And in the 20th century, look at the picture here. You can see Hubble. Hubble, he is looking at the telescope and he was observing the universe at that time. At that time, he said, wow, the universe is enormous, very big, or tiny, very small. What do you think about the universe? Is it big or small? Okay, you can guess it. I will leave you 30 seconds for this, and then I'll play the audio.
Okay, begin. 6. Useless. 7. Brilliant. 8. Cruel. 9. Popular. 10. Enormous. Yes, this is the end of exercise number 2, and so please prepare for exercise number 3. Let's continue to exercise 3. Think of people, places, and events that you know in Vietnam. Use the adjectives from the short history to describe them. Chúng ta đến với bài tập số 3. Hãy nghĩ về những con người, những nơi chốn và những sự kiện mà bạn đã biết ở Việt Nam. Sau đó hãy sử dụng những tính từ từ cái bài học, bài số 1, bài số 2 chúng ta vừa học để mà miêu tả chúng. Để miêu tả những cái người, những đối tượng chúng ta vừa nói đến. I already list the adjective in exercise 1 and 2 for you here, so it doesn't take much of your time to collect them again. So the adjectives here: number 1, exciting; number 2, rich; number 3, dead; number 4, familiar; number 5, brave; number 6, brilliant; number 7, cruel; number 8, popular; and number 9, enormous. They are the adjectives here. You can use them to describe the thing you mentioned in exercise number 3. Chúng ta có thể dùng những cái tính từ này để nói về những cái người, những cái sự vật, những cái sự kiện mà chúng ta đã đề cập trong cái bài tập số 3 này. I give you 1 minute for this activity. Okay, now I'm going to give you some examples of mine about the people. I have 3 people here. They are influential to the history of Vietnam. To the left, we have General Trần Hưng Đạo. In the middle, we have great leader Hồ Chí Minh. And to the right is General Võ Nguyên Giáp. They are influential to the history of Vietnam. So, the example of mine will be, Hồ Chí Minh is a brave and brilliant leader. Lãnh tụ Hồ Chí Minh. Ông Hồ Chí Minh là một người lãnh tụ rất là dũng cảm và rất là vĩ đại, rất là tuyệt vời. This is my sentence. What is yours? Please read it out loud. Rồi, và cái câu của các em là gì? Các em có thể đọc lên, to lên để cho thầy và các bạn cùng nghe nhé. So let's continue to exercise number 4. Read people from the past. Five adjectives from a short history of the millennium. Chúng ta đọc về cái bài tên là People from the Past, những con người đến từ quá khứ. Sau đó chúng ta tìm 5 cái tính từ, five adjectives from a short story of the millennium. Chúng ta sẽ tìm 5 cái tính từ đến từ cái câu chuyện là A Short History of the Millennium mà chúng ta vừa mới làm những cái bài tập xong. Okay. Here we go. People from the past. There are 5 paragraphs here. Number 1, where do you live? I live in Tenochtitlan. It's okay here. You can see a lot of familiar symbols on the walls of our temples, our palaces, and so on. They will tell you about our culture and our way of life, Aztec. Cái đoạn văn số 1, bạn sống ở đâu? Tôi sống ở cái thành phố Tenochtitlan. Ở đây rất là tốt, rất là tuyệt. You can see, bạn có thể nhìn thấy rất là nhiều những cái symbol, những cái biểu tượng quen thuộc, familiar, on the walls, trên tường của những cái ngôi đền, những cái cung điện của chúng tôi, và nhiều hơn thế nữa, so on, vân vân. They will tell you, họ sẽ nói cho bạn về cái nền văn hóa và cái lối sống của chúng tôi. An Aztec say, một cái người Aztec đã nói. Number 2, who do you admire? Bạn ngưỡng mộ ai? I really admire Joan of Arc. Joan of Arc. Her name appear again. She's just a young girl, but she controls an enormous army, French soldier. Vâng, bạn ngưỡng mộ ai? Tôi rất là ngưỡng mộ Joan of Arc. Cô ấy là một người phụ nữ trẻ, một cô gái trẻ thôi, nhưng cô ấy kiểm soát, cô ấy lãnh đạo một cái lượng, một lực lượng rất là to lớn, một đội quân rất là to lớn, rất là hùng hậu. Một người lính Pháp, một người binh sĩ Pháp nói rằng. Number 3, look at the picture. Can you guess what his name is? Yeah, it's Shakespeare. What game or activity do you like? I'm really into writing plays. It's very exciting to see actors performing one of my plays. Cái trò chơi hay là những cái hoạt động nào mà ngài thích?
Tôi rất là thích. I'm really into. Chúng ta có cấu trúc to be into something. Chúng ta thích cái việc gì đó. Tôi rất thích việc viết kịch, plays. Đây là những vở kịch. It's very exciting to see actors. Rất là hấp dẫn ha. It is very exciting to do something. Rất là hấp dẫn để mà thấy được những cái người diễn viên thực hiện những cái vở kịch của tôi. Number 4. What don't you like? Cô không thích điều gì? What don't you like? I really don't like losing battles. It's terrible. Joan of Arc. Yes. This is Joan of Arc herself say. Cô ấy không thích. Tôi không hề thích thua trận ha. Cái việc thua trận nó rất là khủng khiếp. It's terrible. Number 5. What's your favorite invention? Cái phát minh thú vị của bạn. Cái phát minh yêu thích của bạn là gì? Phát minh ưa thích của bạn là gì? I really love the telescope. It's a very useful invention. Edwin Hubble say. Tôi rất là thích cái kính viễn vọng. Telescope is a very useful invention. Đó là một thiết bị rất là hữu dụng. Edwin Hubble, he used the telescope to observe the universe, and he said it was enormous, like in the short history of the millennium before. Okay, I give you 1 minute to find the adjectives here, and then I'm gonna show you the result. Now, number 1, what is it? Familiar. Yes, one of the adjectives that we found in exercise 3. Number 2, enormous. Number 3, exciting. Number 4, terrible. And number 5, useful. Yes. So you can see, besides describing people, they can use to describe things and events. Remember that. Okay, that's the end of exercise 4. Let's go to exercise 5. Okay, it's time for exercise 5. Watch the people. Which questions from the interview does each person answer? Your mission is to watch the people. Nhiệm vụ của chúng ta đó là chúng ta sẽ được xem một cái video clip. Chúng ta sẽ xem những con người ở trong cái video clip và cái câu hỏi từ cái cuộc phỏng vấn mà từng người phải trả lời đó là gì. Okay. Please pay attention to the screen. I'm going to play the video right away. Tell me about where you live. I live in a town called Bandon. It's a small town in the south of Ireland. It's not exactly beautiful, but I quite like living here. Tell me about a person who you admire. I really admire Lewis Hamilton. He's a British Formula One driver and I think he's brilliant. Tell me about something which you really don't like. I really don't like getting up early in the mornings. I get up at 7 o'clock during the week, and it's terrible. Tell me about your favourite invention. Mountain bikes are probably my favourite invention. I really love my bike. I cycle a lot, and I go most places on it. Tell me about something you like. I'm really into tennis. I'm in a club and I play in a team. Here comes exercise 5. Watch the people. Which questions from the interview does each person answer? Ở cái bài tập số 5, chúng ta xem lại có 5 người ở đây. There are 5 people on the left and the 5 questions on the right. Ở bên tay phải chúng ta có 5 cái câu hỏi. Những câu hỏi nào trong cái bài phỏng vấn mà từng người phải trả lời? Here, the first question, your favorite invention. Cái thiết bị, cái phát minh ưa thích của bạn là gì? Try to remember the order of the interview. Which speaker answered this question? Cố gắng nhớ là cái thứ tự của cái bài phỏng vấn xem ai là người được hỏi ra câu này. Second, a person who you admire. Admire là ngưỡng mộ, một người mà bạn ngưỡng mộ. Cố nhớ xem trong cái thứ tự cái buổi phỏng vấn, cái video mà chúng ta xem vừa rồi ai sẽ là người mà chúng ta
trả lời cái câu này? Ai sẽ là người trả lời cái câu là một người bạn ngưỡng mộ? A game or activity you like, cái hoạt động hay là cái trò chơi mà bạn thích. Question 4, something you really don't like, cái điều mà bạn không thích làm. And the place where you live, cái nơi mà bạn ở. Okay. I give you 2 minutes for this activity. Try to remember the order of the interviewers. Cố gắng nhớ lại cái thứ tự của những cái người đã phỏng vấn. And remember what they said. Cố gắng nhớ coi họ nói gì. What they said. Speaker 1. He was asked about. Anh ta đã được hỏi về cái gì đây? It is excellent. The place where you live. Anh ta được hỏi về cái nơi mà anh ta ở. And speaker 2. If I remember correctly, it was a girl. Nếu hãy nhớ đúng thì đó là một bé gái. A little girl. Một bé gái. What was he asked? Cô bé được hỏi câu gì? She said about. Yes, a person who you admire. She said about a famous racer. Cô ấy nói về một cái tay đua nổi tiếng. Speaker 3. Speaker 3 was a guy and he was asked something you really don't like. If I remember correctly, he doesn't like getting up early. Nếu hãy nhớ đúng thì anh không thích thức dậy buổi sáng, không thích thức dậy vào lúc sáng sớm. Speaker 4. Your favorite invention. He talked about his favorite mountain bike. Cái bạn này, this is a boy. Cái cậu bé này được hỏi về và cậu bé đã nói về cái chiếc xe đạp yêu thích của mình và cậu cho nó là he considered it his favorite invention. Đó là cái phát minh, cái thiết bị ưa thích của cậu ta. Phát kiến ưa thích của cậu ta. And finally, the girl was asked a game or activity you like. She was really into tennis. Cô bé rất là thích chơi tennis. Okay, please take note in your student book. That is the end of exercise 5. Number 6. Watch again and complete the key phrases. Đến bài số 6 thì chúng ta sẽ xem lại video một lần nữa để hoàn thành những cái key phrases. Đó là những cái cụm từ khóa, còn gọi là những cụm từ then chốt. So what are the key phrases? They are the key phrases. They are the phrases or sentences that will help you a lot in your daily language. Vâng, những cái cụm từ khóa đó là những cái cụm từ hoặc những câu mà sẽ giúp đỡ chúng ta rất là nhiều trong cái việc chúng ta sử dụng cái tiếng Anh hàng ngày của chúng ta. Okay, remember, watch carefully and complete the key phrases here. They're already listed here and your work is to complete them. Những cái câu này đã được liệt kê ở đây, nhiệm vụ chúng ta sẽ hoàn thành những câu này. They're about likes and dislikes, thích và không thích. I really love, tôi khá là thì yêu quý cái gì đó. I really love, tôi thật sự rất thích gì. I really don't like or I really like, tôi thật sự thích hay không thích cái điều gì đó. I quite like, tôi khá là thích gì. I really admire, chúng ta có động từ admire là ngưỡng mộ chúng ta tôi rất là ngưỡng mộ, thường dùng cho ai đó, admire somebody. Number 5, I'm really into, tôi rất là thích gì đó. When you are into something, it means you love something very much. And there's some adjective that are repeated here. It's okay, it's exciting, it's terrible. You can use to express your like and dislike just at the objective of the lesson. Chúng ta nhớ những cái cụm này để miêu tả, để bày tỏ được cái điều mình thích hay là mình không thích, giống như là cái yêu cầu của cái bài tập này đã được đưa ra cho chúng ta. Lưu ý nha. And one more, they are not in order. Remember, the answers are not in order, so you have to watch the video carefully. Nhớ nha, những cái cụm từ này sẽ không xuất hiện theo thứ tự đâu. They may, they are random in the interviews. Chúng nó sẽ nằm random, sẽ nằm ngẫu nhiên. Vì vậy, chúng ta phải theo dõi thật kỹ. Please pay attention to the video. Once again, here we go. Tell me about where you live. I live in a town called Bandon. It's a small town in the south of Ireland. It's not exactly beautiful, but I quite like living here. Tell me about a person who you admire.
I really admire Lewis Hamilton. He's a British Formula One driver and I think he's brilliant. Tell me about something which you really don't like. I really don't like getting up early in the mornings. I get up at 7 o'clock during the week, and it's terrible. Tell me about your favourite invention. Mountain bikes are probably my favourite invention. I really love my bike. I cycle a lot, and I go most places on it. Tell me about something you like. I'm really into tennis. I'm in a club and I play in a team. Okay, so you finished watching the video clips. Here it's time for the key phrases here. Number 1, I really love my bike. Okay, exactly. Do you remember which interview is it? Yeah, interview number 4. The boy was asked about his favorite invention. Number 2, I really don't like. Excellent. I really don't like getting up early in the mornings. Don't forget the mornings with the S here. It's plural. Tôi không thích thức dậy sớm vào tất cả những buổi sáng luôn ha. Buổi sáng ở đây số nhiều. And you remember the interview? Yes, interview number 3. The guy was asked what he doesn't like to do. Number 3, I quite like. Wow, you have good memory. I quite like living here. Tôi rất là thích, tôi khá là thích sống ở đây. Interview number 1, correct. Good memory. Tôi khá là thích sống ở đây. The boy was asked about his, where do you live? And when he described his hometown, he said that I quite like living here. Number 4, I really admire. This is a name, Lewis Hamilton. Yes. When the girl was asked, who do you admire? She answered, I really admire Lewis Hamilton. Tôi rất là ngưỡng mộ Lewis Hamilton. Remember the spelling? Hamilton. Lewis Hamilton. Number 5, I'm really into tennis. Excellent. This is interview number 5. I'm really into tennis. Yes, the girl was asked, what is your favorite activity? And it's okay, exciting, terrible. Once again, everybody, please take notes in your student book and try to memorize the phrases here. They are very important. Try to memorize them. They're very useful for your daily English. Please remember them. Try to memorize all the phrases here. They're very important. I give you 2 minutes for this activity. Now it's time for the final activity of the lesson today. It's time to talk, everyone. It's time to talk. And in this lesson, this is also the exercise 7 in your student's book. Read the interview questions again and think of your answer. Then ask your partner, use some of the key phrases and remember to ask why. Một lần nữa chúng ta sẽ hỏi lại cái người bạn ngồi kế bên chúng ta hoặc là những người bạn trong nhóm chúng ta những cái câu hỏi mà nãy giờ ở exercise số 5 và số 6 chúng ta đã được học. Những câu hỏi đó bao gồm tell me about where you live, a question, a person who you admire, something which you really don't like, your favorite invention, something you like. And for example, ví dụ nha, who do you admire? I really like Taylor Swift. Her songs are great and she does good things with her money. Bạn ngưỡng mộ ai? Tôi rất thích Taylor Swift. Những bài hát của cô ấy rất là tuyệt vời và cô ấy làm những cái điều rất là tốt với cái số tiền của mình. Okay. And when you finish asking your partner, I want you to make a conversation in front of the whole class. Okay. Sau khi chúng ta đã hỏi bạn mình xong, chúng ta sẽ làm một cái conversation chúng ta sẽ có một cái cuộc đối đáp ở ngay trước lớp luôn. I give you 3 minutes for this activity and then I have a game for you. Okay,
Now we have a game. Everyone, look at the screen. Chúng ta chơi một trò chơi nha mọi người. This is the Lucky Star. Đây là tên của trò chơi, ngôi sao may mắn. And the rules are very simple. Luật rất là đơn giản ha. There are 5 numbers leading to 5 questions. Có 5 cái số và sẽ dẫn đến 5 câu hỏi. Và từng cái câu hỏi này, each question will bring random candies or random points. Từng cái câu hỏi này sẽ mang đến từng cái số điểm nó ngẫu nhiên với nhau. Chúng ta sẽ có một cái ví dụ. 5 câu hỏi này chính là 5 cái câu hỏi phỏng vấn đã được chúng ta đã được biết từ cái exercise số 5, số 6 và sẽ được sắp xếp một cách bất ngờ, ngẫu nhiên. Câu nào cho chúng ta thì chúng ta sẽ trả lời câu đó. Okay. Now let's begin, everybody. Let's go. So we have 5 numbers here. And an example. Chúng ta sẽ có 5 con số đây và một cái câu làm ví dụ ha. Thôi thì bây giờ thực sự chúng ta cũng đã biết về những câu hỏi này rồi. Chúng ta sẽ chọn luôn, chúng ta sẽ nhảy vào luôn cái câu hỏi luôn để nó tạo tính bất ngờ các bạn ha. Okay, which number you want to choose? Take one. Someone say 4. Someone says 3. Okay, I go 5. Okay, let's go to number 5. Okay, this is star number 5. Tell me something which you really don't like. I want to call randomly a person. Thầy sẽ gọi bất thình lình, thầy sẽ gọi bất ngờ một bạn ngẫu nhiên đứng lên và trả lời câu hỏi này. Do chúng ta nãy giờ chúng ta đã có phỏng vấn lẫn nhau rồi. Okay, tell me something which you really don't like. Okay, now I'm giving you a sample. Thầy sẽ cho chúng ta một cái ví dụ. When I am asked, tell me something which you really don't like. And for me, this is for me. I hate being in a crowd. Tôi ghét cái việc mà ở trong đám đông lắm. A crowd is terrible. Một đám đông rất là khủng khiếp. Look at the picture. There's so many people. It makes moving difficult. Nó khiến cái việc di chuyển rất là khó khăn. It can block my sight. Nó có thể chắn cái tầm nhìn của tôi. Delay my travel. Làm hoãn lại cái việc đi lại của tôi. And slow down my work progress. Nếu mà tôi đang làm việc và nó mà gặp cái đám đông này thì nó sẽ bị chậm lại. It is also very noisy in a crowd. Một đám đông còn rất là ồn ào nữa. Okay, you see that? This is my answer. So what is your answer? Just tell me. Stand in front of the class and tell me and your friends. Okay, with this answer, I received the gift. Yes, I have 9 candies. And remember, the answers, different answers, different stars will give you different candies. You will receive random candies. Chúng ta sẽ được nhận cái số kẹo, cái số điểm nó ngẫu nhiên nha mọi người nhé. Mỗi câu không có giống nhau đâu. Okay, have fun playing games and let's go home to continue playing. Okay, so you finished playing the game and that is the end of our lessons today. Lesson vocabulary for Unit 3. It's time for your homework. The first homework I want you to do is write about events from history in your country. And the second is learn by heart all the new words, the new adjective, and the new word today, the new phrases today. For example, I quite like, I really like, I don't like. Something is okay, it's terrible, it's fantastic. Or yes, and all the adjective I taught you. And by the way, prepare for the next lesson, reading museum exhibits. We'll see you again soon. Okay, hope to see you soon. Goodbye, everyone. If you want to study and improve your English skills, welcome to French series.